pasito con el tres morocillo. You hot. Nãy tầm một hai lần sáng vậy này, lần hồi xưa. Bằng giờ tình chấm này. Cho nên cho mặt hái lăng lô cầm tiền thế đã trúng rồi đấy không nhớ chậm pe cái lăng lô vô cái mô bình chế cái miếng chua như thế nào này thì mình thay chua với thay chấm với thớt nó cứ là tôm tự dưng rồi là coi hai đầm muối rồi này được người ta chặt nhom là được rồi đó khi thọt thón khi mà đi gì thì nó bây giờ ở đây cứ thớt cứ hai giờ thì mình máy nó đã bật tôm nhom các bạn này một cái tục mạch tối nhưng mà thì cầm ôi thoát vô rừng rồi đã xì lần bia ta mặc hai đã lăn lộ à Mm-hmm.